Hey, xin chào các bạn, chào mừng các bạn đã đến với channel của mình. Trong video clip ngày hôm nay thì mình sẽ giới thiệu với với các bạn một anh chàng mới có tên là Rapier sẽ xuất hiện ở trong bản cập nhật 9.0 tới đây. Ok. Rồi, anh chàng này là một trong số anh chàng của thế hệ thứ 3 và chúng ta nhìn thấy giao diện của anh chàng này rất là ngầu lòi và có một cái phong thái gọi là chuyên về đánh du kích với cái bộ áo choàng và phần giáp rất là đẹp nhỉ. Và khẩu súng của anh ta cầm cũng rất đẹp với gương mặt gọi là sắc bén. Rồi thì mình cùng xem qua cái bộ kỹ năng của anh chàng này. Thì anh chàng này là thuộc phe đảng trật tự, có kỹ năng dành cho xe tăng, có khả năng tấn công trên chiến trường và sử dụng các kỹ năng tấn công rất là tốt. Đây là mô tả về 3 thuộc tính của anh chàng này. Chúng ta sẽ cùng xem về các kỹ năng chuyên nghiệp của anh ta nhiều hơn. Rồi kỹ năng đầu tiên là kỹ năng chiến thuật. Anh ta có khả năng gây ra một lượng sát thương với hệ số là 1500. Đồng thời là nếu như chúng ta triển khai trên đơn vị xe tăng hoặc là trực thăng thì các đòn tấn công thường của anh ta có khả năng gây ra tỷ lệ chí mạng là 20%, tỷ lệ chí mạng trong vòng 8 giây. Tức là khi mà xuất skill này thì nó sẽ có tăng cường thêm 20% tỷ lệ chí mạng nữa, xác suất xảy ra phát bắn chí mạng. Và mỗi một lần xuất ra phát bắn chí mạng thì nó sẽ gây ra 150% sát thương nữa nhé. Kỹ năng thứ hai của anh chàng này là tăng cường về hỏa lực của đơn vị xe tăng hoặc là trực thăng của anh ta lên đến 30%. Nếu như sĩ quan này được triển khai trên đơn vị xe tăng hạng nhẹ thì nó được tăng thêm 20% nữa. Điều đó là nâng cấp lên thành 50% cho xe tăng hạng nhẹ, một cái con số tăng cường hỏa lực rất lớn. Đây tôi nghĩ là một cái màn nâng cấp rất lớn dành cho các đơn vị xe tăng hạng nhẹ để có thể đối đầu tốt hơn đối với các đơn vị trực thăng. Ok. Rồi cái kỹ năng thứ ba là một kỹ năng đặc biệt, là các đòn tấn công thường của anh chàng này có khả năng là 15% gây ra thêm 15% đòn tấn công thường, sát thương của đòn tấn công thường, đồng thời là có 20% cơ hội gây ra tỷ lệ chí mạng. Và khi gây ra tỷ lệ chí mạng như vậy nó sẽ gây ra sát thương là 150%. Như vậy là cộng với 20% có được từ đòn đánh chiến thuật là chúng ta đã có tỷ lệ chí mạng lên đến 40% duy chỉ có anh chàng này. Rất là kinh khủng. Okay. Và cái kỹ năng thứ tư của anh chàng này đấy là kỹ năng mà khi được triển khai lên đơn vị xe tăng hoặc là trực thăng và các đơn vị này có phát bắn chí mạng, thì nó sẽ nhận thêm được 5% sát thương trong vòng 8 giây và có thể được cộng dồn lên đến tối đa là 5 lần. 5 x 5 là bằng 25, vậy là 25% sát thương trong 8 giây nữa. Đó, tức là cứ mỗi phát bắn chí mạng nổ ra là đều có 25% sát thương thêm này. Đó, đồng thời là nếu như khi mà có đầy đủ 5 cái phát bắn chí mạng này rồi thì cái đơn vị của anh ta nó sẽ bắn ra thêm một skill nữa với hệ số là 400 nếu như mà có phát bắn chí mạng tiếp theo xảy ra, tức là phát bắn thứ 6 là phát bắn chí mạng và nó chỉ được kích hoạt lại mỗi 4 giây một lần. Ok. Và kỹ năng chiến thuật của thức tỉnh của anh ta chỉ là cái kỹ năng mà đánh thức được cái kỹ năng này lên thôi. Đây này. Đó. Thế thì mình nhận định cá nhân là anh chàng này cực kỳ tốt dành cho các đơn vị xe tăng hạng nhẹ. Và đối với các đơn vị xe tăng hạng nhẹ thì nó có khả năng gây ra cái tỷ lệ xuyên giáp rất lớn, và nó có khả năng bắn nhanh. Đồng thời khi bắn nhanh như vậy thì nó sẽ gây ra cái tỷ lệ chí mạng rất cao. Các bạn hình dung đây là cái sát thương chí mạng nó sẽ khác với sát thương xuyên giáp nhé. Đó, có thể không cần xuyên giáp nhưng nó vẫn chí mạng là chuyện bình thường. Đó. Thế thì ở trong trò chơi game chúng ta hiện tại có rất nhiều các cái sĩ quan mà có khả năng chí mạng này. Ví dụ như là anh chàng này là cũng có chí mạng này. Đó, gây ra sát thương chí mạng này là 10% sát thương chí mạng nữa. Đấy. Rồi là anh chàng Hoàng Kim Thần Ưng này cũng có 10% sát thương chí mạng nữa này. Đấy. Và cô nàng công lý này cũng có 15% sát thương chí mạng. Đó. Tuy nhiên ở đây thì tất cả những cái phần sát thương chí mạng này nó lại là kỹ năng đặc biệt. Đấy, kỹ năng đặc biệt cho nên là chúng ta chỉ có thể học được một kỹ năng đặc biệt trong cái cặp combo tướng của chúng ta thôi. Mình định có một cái hướng xây dựng đơn vị theo cái hướng
sát thương chí mạng này. Nhưng mà có lẽ là phải hẹn anh em ở trong một bài video clip khác để đánh giá xem là chúng ta có thể có tối đa bao nhiêu phần sát thương chí mạng và cách phối hợp như thế nào. Đó, dành cho các đơn vị xe tăng hạng nhẹ, và mình muốn được nhìn thấy cái sĩ quan này nhiều hơn, xuất hiện nhiều hơn trên chiến trường, đặc biệt trên các xe tăng hạng nhẹ, để nó có thể đem lại độ cân bằng cao hơn cho những đơn vị ở trên chiến trường. Ok. Rồi, thế thì về mặt học kỹ năng thì mình sẽ khuyến cáo anh em học kỹ năng như thế này. Đầu tiên chúng ta cũng có thể học một cái kỹ năng để tăng cái sát thương chí mạng lên. Đó, ví dụ kỹ năng này. Đấy, là một cái rất là đáng giá để học. Cái kỹ năng thứ hai có lẽ là mình sẽ khuyến cáo chúng ta là học một kỹ năng tấn công. Cái kỹ năng tấn công này chúng ta có thể học từ anh chàng Svalin. Đấy, để tăng cái đòn bắn thường dành cho các đơn vị xe tăng hạng nhẹ là một trong số lựa chọn rất tốt. Hai là các bạn cũng có thể học các kỹ năng tăng về sát thương 20% rất là phổ biến, hoặc là nếu như đẹp nhất chúng ta cũng có thể học kỹ năng tăng về skill dam. Đó, tăng về sát thương kỹ năng sĩ quan của anh chàng bác sĩ đau đớn này. Sau đó là chúng ta sẽ đi theo đường là gây ra sát thương kỹ năng sĩ quan nhiều hơn. Đó. Nhưng mà như vậy thì nó sẽ không tận dụng được tối đa cái khả năng chí mạng của các cái phát bắn bình thường. Đó. Cho nên là chúng ta cũng sẽ cân nhắc là mình cũng sẽ lại thấy có các cái hướng build khác nhau nhé. Như ở đây thì mình có thể học cái kỹ năng như này. Đó. Sau đó là học thêm kỹ năng tăng về sát thương bình thường thôi, nếu như chúng ta không có đủ kỹ năng. Đấy, hoặc là tăng sát thương lên các đơn vị xe tăng và trực thăng là 20% nữa. Ok, đấy là những cái kỹ năng rất là đáng giá. Ví dụ như này, đây là trong trường hợp mà các bạn bắt cặp với anh chàng Marco Rossi. Còn nếu như mà các bạn bắt cặp với anh chàng Hoàng Kim Thần Ưng thì mình lại học ngược lại nhé, học kỹ năng ngược lại. Nhưng đại khái thì chúng ta sẽ có những cái kỹ năng tăng về cái sát thương kỹ năng này. Ok, đây mình sẽ học như thế này chẳng hạn. Nếu như bạn bắt cặp với Marco Rossi ấy, đó thì bạn cũng có thể học cái bộ kỹ năng như thế này, là chúng ta sẽ có được hưởng lợi từ cái kỹ năng của cô nàng nữ hoàng bom này. Đấy, cái này là tỷ lệ né. Xin lỗi một chút. Đây, rất may là cái này. Thế thì cái này hay rồi. Tôi xin lỗi, là chúng ta cũng có thể học thêm một cái kỹ năng của cô nàng nữ hoàng bom này để tăng thêm cái phần sát thương chí mạng này. Đấy, nữ hoàng bom, bởi vì cái này nó là kỹ năng dạng bảo vệ. Đó, ok, thế này hay rồi. Đó, sau đó là học thêm một cái kỹ năng chí mạng nữa của anh chàng Hoàng Kim Thần Ưng đi. Đâu nhỉ? Hoàng Kim Thần Ưng, đây. Đó. Sau đó chúng ta đi kèm với cho anh chàng này đi kèm với Marco Rossi. Vậy là chúng ta vừa được hưởng lợi từ anh chàng Marco Rossi là 1 này, vừa được hưởng lợi từ anh chàng này là 2 này, Hoàng Kim Thần Ưng này là 3 này. Còn nếu như bạn không có Hoàng Kim Thần Ưng mà bạn có nữ thần công lý thì bạn có thể học cái kỹ năng này của cô nữ thần công lý, cũng rất là tuyệt vời. Nhớ nó tăng lên tận 15% liền. Ok. Đó, thì như này là chúng ta sẽ có là 20% này, cộng 20% là 40% này, cộng với lại 15% nữa là 55% này. Đấy, sau đó cộng thêm 4% nữa là 59%. 59% này chúng ta cộng thêm với anh chàng Marco Rossi này, chúng ta cũng sẽ có thêm là 10% nữa là 69% tỷ lệ chí mạng. Đấy, tức là cứ mỗi phát bắn là chúng ta đều có cơ hội gây ra 150% sát thương bình thường. Ok. Đó, thì cái này thực chiến thì nó có tốt hay không thì có lẽ là chúng ta sẽ phải đợi thêm nhiều người chơi kiểm thử hơn nữa ở trong cái khi mà sĩ quan này ra mắt nhé. Còn bây giờ có lẽ là video clip cũng đã dài, mình xin phép được tạm dừng tại đây. Hẹn gặp lại anh em ở trong các video clip lần sau. Goodbye.